cả các bộ phận của cây bò khai đều được dùng làm thuốc trong đông y, có tác dụng chữa nhiều bệnh như viêm thận, gan, viêm đường tiết niệu, tiểu tiện không thông, vân vân. Lá non và ngọn còn được dùng làm thực phẩm, chế biến thành các món ngon bổ. Rau bò khai còn có tên gọi theo các địa phương khác nhau ở vùng núi phía Bắc là cây dây hương, dạ hiến, thao hương, lòng châu sói, vân vân. Đây là loại cây leo có tua cuốn mọc thành bụi, mọc hoang dại ở ven rừng. Hiện nay đang dần được trồng để làm thuốc và cây thực phẩm ở một số tỉnh miền núi phía Bắc. Theo đông y, cây bò khai có vị hơi đắng, tính bình, đi vào can, thận và đường niệu. Tất cả các bộ phận của cây đều được dùng làm thuốc trong đông y, có tác dụng chữa nhiều bệnh như viêm thận, gan, viêm đường tiết niệu, tiểu tiện không thông, vân vân. Lá non và ngọn còn được dùng làm thực phẩm, chế biến các món xào rất ngon và bổ dưỡng. Thành phần dinh dưỡng: trong 100g của lá cây bò khai có chứa 78,8g nước, 6g protein, 6,1g glucid, 7,5g xơ, 1,6g tro, 138mg canxi, 40,7mg phosphor, 2,6mg caroten và 60mg vitamin C. Công dụng rau bò khai: chứa viêm gan siêu vi B. Theo kinh nghiệm dân gian vùng cao Bắc Lạng thì đồng bào thường sử dụng cây bò khai đun với nước uống chứa viêm gan siêu vi, thường gặp ở trẻ em và phụ nữ, rất hiệu quả. Hạ sốt: thân và cành tươi cây bò khai chặt nhỏ thành đoạn 2-3cm, phơi khô hoặc dùng tươi, đun sôi với nước uống để hạ sốt. Nước tiểu vàng đục: chỉ cần dùng ngọn rau bò khai chế biến thành món rau ăn 1-2 bữa là nước tiểu sẽ trở lại bình thường, bởi rau bò khai có tác dụng lợi tiểu. Tuy nhiên, khi ăn hay uống nước rau bò khai này, cơ thể sẽ bài tiết ra mùi hơi khó chịu. Chứa tê thấp: dùng thân cành bò khai phơi khô, cắt khúc đem ngâm rượu uống hàng ngày sẽ có tác dụng giảm trừ bệnh tê thấp. Chứa và phòng ngừa sỏi thận: uống đều đặn nước sắc cây bò khai cũng có tác dụng lợi tiểu, thông đường tiết niệu, phòng ngừa sỏi thận rất tốt. Bí tiểu và phù thận, đái rắc: mỗi bữa dùng 20-40g cây tươi hoặc khô rửa sạch, giá nát rồi đun với một bát nước sôi, uống sẽ thông tiểu,